Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của Phát Ke. Mà cái chủ đề các bạn đang được theo dõi ngày hôm nay là về dòng smartphone Xiaomi nhé các bạn. Đây là chiếc Xiaomi Mi A2 với cái bề mặt đằng sau, nếu như mà nó không có cảm biến vân tay ở đây, nhìn nó khá giống với lại mặt sau của chiếc iPhone X nha các bạn. Và đây là cái mặt trước của chiếc máy này. Tất cả mọi thứ nó đều ổn định ngoài trừ cái chỗ này. Mặt kính trước nó đã bị vỡ ở ngay chính cái khu vực camera trước cũng như là cái loa trong nha các bạn. Và bây giờ mình sẽ vào cái màn hình trong để kiểm tra xem cái màn hình hiển thị cũng như cái cảm ứng nó có còn hoạt động hay là không. Đây, màn hình rất là đẹp nha các bạn. Các bạn cũng có thể thấy thì cái màn hình hiển thị nó bình thường. Và cũng như cái cảm ứng của nó thì còn rất là ok. Và với cái tình trạng của chiếc máy này thì chỉ cần thay thế một cái mặt kính mới. Còn những cái trường hợp mà cái màn hình hiển thị của nó bị vỡ mực hay là loang đốm các thứ thì chúng ta mới phải thay một cái màn hình nguyên bộ. Và giá để thay mặt kính cho chiếc Xiaomi Mi A2 này các bạn có thể tham khảo ở ngay màn hình đây, hoặc các bạn có thể truy cập vào trang web của Phát Ke để tham khảo. Còn bây giờ các bước thay thế mặt kính cho chiếc Xiaomi Mi A2 này các bạn cùng theo dõi nha.
here